Họ gặp nhau và yêu nhau lần đầu trong bộ phim Minh Lan Truyện. Trong bộ phim này, họ vào vai một cặp đôi và chuyện tình trên màn ảnh của họ đã nảy nở. Thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong được biết đến là một tay chơi, xuất thân từ một gia đình giàu có. Anh có hàng loạt bạn gái tin đồn trong giới giải trí. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng là người chăm chỉ và xuất thân từ nông thôn, khiến nhiều người cho rằng cô và Phùng Thiệu Phong không hợp nhau. Sự khác biệt về hoàn cảnh, cách nuôi dạy và giá trị sống giữa họ có lẽ đã dẫn đến xung đột. Đó là lý do tại sao người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh phản đối mối quan hệ của họ. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ly hôn chưa đầy 3 năm sau khi kết hôn, một khoảng thời gian ngắn đáng kinh ngạc. Vào thời điểm kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai con của Phùng Thiệu Phong và anh muốn cô chính thức có được địa vị xã hội. Đó là lý do họ quyết định kết hôn. Họ đăng ký kết hôn vào năm 2018 và chính thức tuyên bố ly hôn vào năm 2013 với lý do là lịch trình bận rộn và không có thời gian bên nhau, không có bất kỳ yếu tố nào khác. Nhiều người cho rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong là một yếu tố chính dẫn đến cuộc ly hôn của họ. Bà được đồn đoán là rất nghiêm khắc và khó gần. Triệu Lệ Dĩnh là một người rất độc lập.